Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 146, sau khi La Phong vượt qua tầng 3 Thông Thiên Kiều, hai phân thân của anh ấy là Kim Giác Cự Thú và Ma Giác Tộc cũng đã đột phá cấp bậc vực chủ. Sau đó, La Phong chỉ nói mình có một chuyện cần làm nhất rồi rời đi. Thời gian trôi qua, không lâu sau, khi La Phong đang ở bên trong Cửu Vũ Hỗn Độn Bia thì đột nhiên một thanh âm vang lên nói: La Phong, chúc mừng ngươi thông qua 3 tầng đầu Thông Thiên Kiều. Bây giờ, ngươi đã có tư cách đi nghe một vài siêu cường giả giải rồi. Dứt lời, trước mắt La Phong cũng liền xuất hiện tư liệu về 18 cường giả. Thấy thế, La Phong cũng lập tức cầm lấy nó. Tuy nhiên, anh ấy chưa vội xem ngay mà chợt cười nhẹ rồi lẩm bẩm nói: rất lâu rồi không gặp người trong nhà rồi, đến lúc phải gặp mọi người thôi. Dứt lời, La Phong cũng liền rời đi. Trong lúc đó, ở tại địa cầu, nơi căn phòng của Từ Hân, thân hình của La Phong giả định cũng rất nhanh đã xuất hiện. Nhìn La Phong, hai mắt Từ Hân rưng rưng, thanh âm vang lên nói: La Phong, bao lâu rồi không về nhà? 10 năm rồi, trên 10 năm rồi anh không trở lại. Em biết anh phải tìm hiểu ở Hỗn Độn Thành, nhưng thỉnh thoảng cũng về thăm bọn nhỏ, thăm em, thăm ba mẹ, lại không được à? Từ Hân, xin lỗi. Dứt lời, bàn tay La Phong liền nắm chặt lấy bàn tay Từ Hân và nắm lại. Cứ thế, hai người họ tận hưởng cảm giác hạnh phúc bên nhau. Cứ thế, đến khi cuộc gặp mặt ngắn ngủi kết thúc, La Phong cũng phải rời đi. Tuy nhiên, ít lâu sau, không biết vì sao, Lung Ngọc Vương lại xuất hiện ở địa cầu. Sau đó, cô ta nói muốn hợp tác cùng với Từ Hân trong lĩnh vực ngân hàng bên ngoài vũ trụ. Nghe vậy, Từ Hân cũng không có từ chối. Cuối cùng là cái bắt tay nhau dưới sự vui sướng của mọi người đang đứng nhìn. Không lâu sau, La Phong bây giờ anh ấy đang ở bên trong Cửu Vũ Hỗn Độn Bia và ngồi tĩnh tọa tìm hiểu về 18 vị cường giả. Sau khi tìm hiểu một hồi, La Phong cũng liền cùng Ba Tháp bàn bạc. Cuối cùng, La Phong quyết định chọn sẽ đến nghe Chân Diễn Vương giảng giải. Đồng thời, lần gặp mặt này, La Phong quyết định sẽ nhân cơ hội đó bái sư Chân Diễn Vương và mong ông ta sẽ thu mình làm đệ tử. Điều này cũng bởi, trong thời gian này, ngay từ khi bắt đầu đến bây giờ, chỉ có duy nhất Chân Diễn Vương là người để ý tới mình. Bởi vậy, đây chính là sự lựa chọn cuối cùng. Tuy vậy, Ba Tháp lại nhắc nhở La Phong, thanh âm vang lên nói: La Phong, ta nghe nói Chân Diễn Vương không định nhận học trò từ lâu rồi. Người đến đó bái sư mà ông ta không nhận thì sau này sẽ khó đến chỗ người khác bái sư lắm. Người nên suy nghĩ lại đi. Nghe vậy, La Phong bỗng rơi vào trầm tư. Suy nghĩ. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, đang trong lúc Chân Diễn Vương trầm tư thì nơi này lại đột nhiên xuất hiện thêm 3 vị cường giả. Đó chính là Kiếm Hoàng, Viêm Long Vương và Thiên Luyện Vương. Lần này, bọn họ tới gặp Chân Diễn Vương chính là vì La Phong. Bây giờ, họ đã cùng nhau tranh luận xem La Phong sẽ gặp người nào trước. Hiển nhiên, cuộc trò chuyện của ba người là vô cùng sôi nổi. Theo như Kiếm Hoàng, trong 4 người, ông có hình dáng giống người địa cầu nhất. Chính vì thế, La Phong chắc chắn sẽ chọn mình. Nghe vậy, ba người còn lại cũng liền phản bác. Cứ thế, 4 người cùng nhau bàn luận hết sức sôi nổi. Trở lại với La Phong, sau một hồi suy nghĩ, anh ấy rốt cuộc cũng chọn được cho mình người sẽ bái sư. Bởi vậy, nói với Ba Tháp vài lời, thân hình La Phong cũng liền trở ra bên ngoài. Khi La Phong trở ra, bên ngoài đã có rất nhiều người. Cứ thế, thân hình anh ấy chậm rãi tiến về phía trước. Không lâu sau, La Phong đã dừng lại ở trước cửa một tòa phủ đệ. Rất nhanh, cánh cửa kia mở ra, sau đó anh ấy cứ thế chậm rãi tiến về phía trước, rồi dừng lại trước một đại hán có thân hình vạm vỡ. Đến khi người này quay đầu lại, hình ảnh Chân Diễn Vương cũng liền hiện ra trước mắt La Phong. Ngay lập tức, La Phong cũng liền hành lễ. Sau khi hành lễ xong, chào hỏi một chút, La Phong cũng liền đi xuống, đứng gần những người khác đang chờ Chân Diễn Vương giảng giải cho họ biết về 3 bức đồ họa đầu tiên trong Cửu Vũ Hỗn Độn Bia. Nghe vậy, Chân Diễn Vương vươn ngón tay chỉ ra giữa không trung xa xa, giữa không trung chợt xuất hiện một vài hoa văn kỳ bí phức tạp. Cứ như thế, từng loại cảm ngộ cũng được ông nói cho tất cả những người ở đây biết. Cứ thế khoảng thời gian trong căn phòng trôi nhanh đi, đến khi buổi giảng giải kết thúc, giữa đám đông, La Phong đột nhiên đi ra. Thấy vậy, đám người ở phía dưới xì xèo. Theo lời họ, nghe nói Chân Diễn Vương đã không thu nhận học trò từ lâu, La Phong hắn định bái sư thật sao? Còn La Phong, mặc kệ những lời bàn tán xung quanh, anh ấy cứ thế đi về phía Chân Diễn Vương, rồi đột nhiên quỳ một gối xuống, thanh âm vang lên nói: học trò La Phong, xin thầy nhận ta làm đệ tử. Nghe vậy, Chân Diễn Vương cười lớn, thanh âm vang lên nói: từ hôm nay trở đi, ngươi chính là đệ tử của Chân Diễn Vương ta. Đến đây thì hết tập 147 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.